Nếu mình nghĩ thành công là hành trình thì ông Henry Ford nói một câu rất là hay, thì thất bại đơn giản là một cơ hội để bắt đầu lại theo cách trí tuệ hơn. Nghĩa là trong tư duy chúng ta bây giờ không có từ thất bại nữa. Thất bại là cơ hội thôi mà. Tại vì tôi còn những chặng kế tiếp nữa, tôi còn rất nhiều chặng. Nếu tôi thất bại, đây là cơ hội. Nếu tôi thất bại, đây là cơ hội. Tại sao là cơ hội? Vì tôi sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn. Mỗi lần thất bại thì thất bại lần thứ tư thì nó khác thất bại lần thứ nhất. Tôi không lặp lại thất bại lần thứ nhất, mà thất bại lần thứ tư là ở tình huống khác. Đó. Henry Ford là một người rất là nổi tiếng, đúng không? Vâng, kính thưa cô bác và anh chị, cho Hòa hỏi, trong cuộc đời của cô bác anh chị đã có ai đã từng gặp những cái thất bại trong cuộc đời của mình chưa ạ? Vâng, thất bại là gì ạ? Thất bại là một cái trạng thái báo hiệu chúng ta không đạt được những cái kết quả mong muốn như dự định, đúng không ạ? Vâng, và ai trong cuộc sống cũng đều không có mong đón nhận những cái thất bại trong công việc. Quả thật khi mình là một đứa trẻ, khi mình mới chập chững bước đi và mình đã bao nhiêu lần bị té ngã ạ? Vâng, sau nhiều lần nỗ lực như vậy thì mình mới có dần được những cái bước chân đầu tiên trong cuộc đời, phải không ạ? Vâng, và đến lúc trưởng thành, ở những độ tuổi khác nhau, bạn sẽ vẫn đón nhận giông tố mới, đúng không ạ? Vâng, đó chính là quy luật của tạo hóa. Vâng, con người thì sẽ không ai muốn thất bại đến với mình cả, đúng không ạ? Vâng, tuy nhiên càng lớn thì mình lại càng phải đối mặt với những cái lần va vấp và những lần thất bại. Và để rồi chúng ta nhận ra rằng thất bại thành công chính là hai yếu tố luôn song hành trong cuộc đời này ạ. Vâng, và điều quan trọng là chúng ta đã tạo nên thành công sau những lần vấp ngã như vậy, đúng không ạ? Vâng, đó là cái chủ đề quan trọng mà Hòa tin chắc rằng ai cũng sẽ nhận được nhiều giá trị từ cái chủ đề này ạ. Vâng, và người chia sẻ của chủ đề cho chúng ta tối hôm nay là một nhà đào tạo vô cùng xuất sắc và chuyên nghiệp. Vâng ạ, anh là thạc sĩ giáo dục ngành công nghệ thông tin ạ. Vâng, anh nguyên là giảng viên của trường Đại học Sài Gòn, ngành IT ạ. Ngoài ra anh rất là thích đọc sách, biết chơi đàn guitar, thích khiêu vũ và cũng rất thích những cái bộ môn võ. Vâng, hiện tại thì anh đang là thành viên của câu lạc bộ doanh nhân ạ. Vâng, và có văn phòng VCCI ở thành phố Hồ Chí Minh. Và với sứ mệnh với sứ mệnh là giúp các bạn tự đánh thức cái khả năng tiềm ẩn và phát triển bản thân, rèn luyện kỹ năng với công nghệ 4.0 và hướng trở thành những công dân của thế kỷ 21. Và hôm nay anh đã quay lại và gieo hạt cho phòng Zoom của Phạm Gia với một cái chủ đề rất là đặc biệt ạ. Vâng, bài học từ thất bại để thành công. Vâng, và không để cô bác và các anh chị chờ lâu hơn nữa, chúng ta hãy thả thật nhiều trái tim đi ạ. Và vỗ tay thật lớn để chào đón lên đây nhà đào tạo phát triển bản thân Nguyễn Đăng Quang. Vâng, để chào đón con người đặc biệt trong ngày hôm nay ạ. Là đầu tiên thì xin chào mừng quý anh chị có mặt trong cái buổi Zoom hôm nay. Tôi cũng chúc anh chị một buổi tối thật nhiều điều thú vị. Chúc Phạm Gia Edition 2022 này chúng ta sẽ phát triển đột phá. Quý anh chị nếu mà nghe tôi nói và thấy bằng slide thì mình comment vào cái OK nhé. Xin cảm ơn ạ. Rồi cảm ơn quý anh chị. Thì để bắt đầu cái buổi Zoom mình tràn đầy năng lượng đó, thì chúng ta là gồm những người là có thể là khắp mọi miền Tổ quốc và chúng ta không biết quen nhau thì chúng ta xin chào bằng cách bấm số 2 ở trên ô chat mình chào nhau, say hello bằng cách là gõ số 2 vào trong ô chat Rồi cảm ơn quý anh chị. Mình gõ vào đi để mình bắt đầu một buổi Zoom cho nó tràn đầy năng lượng rồi mình cũng chào nhau nữa mà. Đây là một cái thủ tục để nó giúp cho mình đánh thức cái con người mình lên, để bắt đầu mình có một cái tâm thế để chuẩn bị mình tham gia nghiên cứu, cùng nhau nghiên cứu và giao lưu. Rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác.
để trong một cái do cái tình hình dịch Covid nó cũng kéo dài và hiện nay nó cũng còn chưa biết như thế nào, cho nên đó nó cũng ảnh hưởng đến tất cả cuộc sống của tất cả chúng ta. Tuy nhiên nó cũng là một cơ hội để cho chúng ta bắt đầu làm quen dần, có một cái sinh hoạt mỗi đêm online để chúng ta có thể gặp gỡ nhau, để cùng nhau để học tập những điều mới, nâng cấp bản thân mình. Chính vì vậy cho nên là tôi cũng muốn biết quý anh chị đã đến từ đâu và bao nhiêu tuổi đó. Theo cái mẫu là quý anh chị ví dụ ở Hà Nội 45 tuổi thì quý anh chị gõ chữ Hà Nội 45 tuổi rồi. Xin cảm ơn ạ. Quý anh chị sẽ nhập vào chat ạ. Rồi, rất cảm ơn. Rồi Hà Nội, Hà Tĩnh, Tây Ninh, Nghệ An, Gia Lai, Nam Định, Sài Gòn, An Giang, hầu hết cũng còn trẻ là Nha Trang, vâng, rất là tuyệt vời. Vũng Tàu nữa 65 tuổi rồi, quý chị thì cũng trung niên rồi. Tây Ninh, rồi Vũng Tàu, Kiên Giang. Chào mừng quý anh chị khắp mọi miền tổ quốc. Những anh chị trung niên cũng có với tinh thần học hỏi cùng nhau để mà phát triển bản thân mình. Có anh chị là tới 72 tuổi đó, tuyệt vời. Quá tuyệt vời luôn. Cái này kêu gọi là làm gương để cho giới trẻ mà học hỏi á. Thái Nguyên 64 tuổi, Thái Bình, Kon Tum. Như vậy thì chúng ta hầu hết là có bao nhiêu tỉnh hầu như mình có gần hết rồi đấy. Rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Thì tôi thấy như vậy có nghĩa là tình hình chúng ta là quý anh chị mà trung niên nó nhiều hơn lớp trẻ đó. Chính vì vậy như cái đề tài này thì nó rất là thú vị, bởi vì là những anh chị trung niên, tôi cũng là trung niên rồi, mình cũng đã có trải nghiệm cuộc đời rồi thì mình sẽ có cái nhận định nó sâu sắc hơn. Rồi rất cảm ơn Long An, Lào Cai, Quảng Nam. Rồi rất cảm ơn quý anh chị tiếp tục comment. Bình Dương. Rồi vừa rồi thì quý anh chị đã tự giới thiệu về mình rồi. Cảm ơn quý anh chị đã giới thiệu mình. Giờ tôi xin tự giới thiệu về mình chút xíu, tôi đi nhanh thôi. Thì đầu tiên thì tôi cũng muốn biết là quý anh chị nào có trong này chưa từng gặp tôi lần nào á, chưa từng nghe tôi nói lần nào thì gõ số 0 á. Còn mình đã gặp nhiều lần rồi gõ chữ N. Gặp nhiều lần gõ N. Rồi gõ trên trong ô chat á. Còn nếu chưa gặp lần nào gõ số 0 ạ. Cũng có người chưa gặp rồi. Ok, N là rất nhiều lần á. Rất cảm ơn quý anh chị đó. Nhiều lần gặp gỡ. Rồi số 0 cũng có nhiều nhiều anh chị cũng chưa biết tôi rồi. Ok. Rất là tuyệt vời. Rồi, mỗi đêm coi như là những gương mặt mới. Đó là những anh chị muốn nâng cấp bản thân mình, tìm một cái cộng đồng để mình gắn bó, để mình làm mới, tươi mới bản thân mình. Rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Rồi như vậy là đa số quý anh chị đã biết rồi, tôi sẽ lướt ra nhanh chút xíu. Rồi tôi là tên là Nguyễn Đăng Quang, Quang trong ngoài quân. Vẽ hình con khỉ là tôi cầm tên tuổi thân như là MC để giới thiệu hầu hết rồi, cho nên mình lướt nhanh chút xíu. Có điều là tôi sinh trưởng ở An Giang. Rồi đây là hình ảnh của sinh viên năm 2004-05, chuyên ngành công nghệ thông tin, ra trường để đi dạy ngành công nghệ thông tin. Rồi như MC cũng đã giới thiệu rồi đó, sở thích của tôi thích đọc sách lắm, tôi chơi đàn cũng rất là khá, nghe nhạc, xem phim, rồi thích khiêu vũ. Đặc biệt là tôi tham gia vận động từ 9 tuổi lần. Tôi chơi bóng bàn từ năm 9 tuổi, cầu lông chơi rất là tốt, và tôi cũng là ứng viên võ đường biết đầu quán năm 2022. Bây giờ võ đường này qua bên Úc rồi, ông thầy tôi qua Úc luôn rồi. Rồi tôi là trong suốt trên 30 năm là tôi chuyên đào tạo kỹ năng thuyết trình với PowerPoint sáng tạo. Thì cái này tôi đã đào tạo vừa rồi cho cái câu lạc bộ doanh nhân Hà Lan tại thành phố Hồ Chí Minh này năm 2020. Tôi là đối tác đào tạo của tập đoàn Intel Education, tức là trong máy tính của anh chị đó, tất cả máy tính chúng ta đang dùng đều có một con chip, CPU nó mang tên là Intel, chip Intel inside. Rồi tôi là từng đã làm hiệu trưởng trường đào tạo ngoại ngữ tin học năm 2001, mang tên là Info School. Năm 2008-10 tôi là giám đốc trung tâm tin học Đại học Tế Hồng Bàng.
Vừa rồi thì tôi cũng là giám đốc kinh doanh Rio Clean Fitness, thành viên Sài Gòn Chapter Hiệp hội Doanh nghiệp của Mỹ BNI tại Việt Nam. Đây là một số hình ảnh mà tôi tham gia sinh hoạt năm 2019 20. Hiện nay tôi là thành viên câu bộ doanh nhân SIBB, phòng công nghiệp VCI thành phố Hồ Chí Minh. Quý anh chị đã thấy rồi đó. Còn hiện tại tôi là thành viên ban đào tạo của Phạm Gia Nutrition, một cái ban đào tạo rất là tuyệt vời, gồm như anh chị rất là chuyên sâu. Sứ mệnh của tôi trong mấy mươi năm qua là tôi giúp rất nhiều người tự đánh thức khả năng tiềm ẩn của mình, phát triển bản thân, rèn luyện kỹ năng công nghiệp 4.0, thích nghi xã hội mới theo cái hướng trở thành công dân toàn cầu. Đó là người lao động thế kỷ 21. Rồi, cảm ơn quý anh chị đã theo dõi. Chủ đề chúng ta hôm nay đó là chủ đề là học từ thất bại để thành công. Đây là một cái xin hỏi lại trong phòng Zoom của chúng ta đó, anh chị nào mà muốn thành công và hạnh phúc trong năm 2022 này thì mình ghi ô chat là tôi đi ghi gọi cho chứ tôi, đúng không? Để mình khẳng định rằng bản thân mình nó đang tập trung hướng về một cái mong đợi, một ước mơ, mà cũng là cái mục tiêu lớn nhất cuộc đời của mình nữa, là muốn thành công hạnh phúc trong 2022 này để làm cái bản lề cho những năm kế tiếp. Rất cảm ơn quý anh chị. Rồi rất nhiều quý anh chị đã khẳng định mình, đúng không, muốn thành công. Rồi rất cảm ơn quý anh chị. Rồi chúng ta đã biết rồi đó, vấn đề đối với tất cả mọi hầu hết đều muốn thành công. Rồi trở ngại chính của chúng ta đó là trở ngại chính đó, mà trong cuộc sống đó, lát nữa chúng ta sẽ đi sâu đó, là hiểu chưa đúng về thành công. Chưa đúng chính vì hiểu chưa đúng thành công cho nên là chúng ta gặp thất bại rồi chúng ta bỏ cuộc. Ta bỏ cuộc đó. Cho nên là cái ông Mehdi là Beckock á, ông có nói thế: một trong những sai lầm phổ biến nhất và tai hại nhất cho rằng thành công có được là nhờ một chút thiên tài. Tức là thấy những người thành công, chẳng hạn như ông Bill Gates thành công, ông tỷ phú này thành công, thì là người đó chắc phải có thiên tài lắm, đúng không? Nó phải có phép thuật gì đó, vân vân, có điều này nọ. Cho nên là nếu mà suy nghĩ thành công như vậy thì không có nhiều người thành công cả. Nhưng mà trên thực tế thành công là gì, trong nó như thế nào, hầu hết mọi người mình hình dung mơ hồ, rất mơ hồ về thành công. Đại khái là ví dụ như là của cải Bill Gates đó, vậy ông đã thành công. Hình thể cái ông mà đóng cái phim mà là cầm cái súng đó, là làm đồ vật á, đúng không? Rồi hay là nói Albert Einstein, rồi ông này là nhà bác học, ông này có năng khiếu và thành công, đúng không? Hay là khả năng thể thao của Michael Jordan á, hay là năng lực kinh doanh của bất động sản của ông tổng thống Trump, vân vân. Như vậy thì chúng ta hay nhìn những cái con người đó và ta coi người đó thành công. Nhưng mà có đúng gì hay không, chúng ta sẽ cùng mổ xẻ nhé. Bây giờ trước khi mình vào chủ đề thì tôi cũng muốn biết quý anh chị là mình kỳ vọng, mình mong đợi gì cái chủ đề này. Mình biết tên chủ đề rồi, đúng không? Thì tôi muốn biết là quý anh chị là mong đợi gì. Mấy anh chị gõ vào cái ô chat. Tôi mong đợi là sau khi kết thúc buổi này đó thì tôi sẽ được gì đại khái đó, để cho tôi muốn biết. Rất cảm ơn quý anh chị. Các chị cứ trình bày đi, trình bày cái bên trong của mình đó. Cái bên trong mình thực là mình muốn cái gì trong qua chủ đề này. Anh chị nó muốn biết bí quyết thành công. Rồi bản đồ thành công, vân vân. Rất cảm ơn. Bùi Thu Hương là bản đồ. Học từ thất bại của người khác. Cũng là một câu rất cũng hay ha. Bây giờ muốn biết coi những người thành công khác họ thất bại sao, học hỏi ha. Rồi con đường đi đến thành công và hiểu biết thêm để tự tin, biết cái hướng mình đi có đúng hay không. Mong đợi là tự tin để chia sẻ giúp mọi người khỏe mạnh. Rất cảm ơn quý anh chị đã coi như là mình thể hiện được cái mong đợi mình, cái kỳ vọng của mình qua cái buổi Zoom hôm nay. Rồi mong đợi có một sức mạnh. Rồi rất cảm ơn. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục. Khi thiết kế cái này thì tôi nhắm vào một cái đối tượng đầu tiên, đó là huấn luyện viên sức khỏe dinh dưỡng. Đây là một cái đối tượng đang là một cái sự kiện rất là có ích cho xã hội, giúp đỡ rất nhiều người có kiến thức về sức khỏe, đồng thời
có xây dựng một sự nghiệp về tài chính về lâu dài. Tuy nhiên ngoài ra thì tôi cũng muốn chia sẻ cho một đối tượng khác, đúng không? Một đối tượng mà có tinh thần học suốt đời, đó là những người muốn giao lưu kết nối để học hỏi điều mới, khám phá mới và những cái trải nghiệm mới của nhiều người. Khi tôi chia sẻ cái chuyện của nhiều người để mình phát triển bản thân. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị lắng nghe. Rồi bây giờ cái buổi này thì tôi sẽ tiếng Anh khi mà đào tạo nó có một cái chuẩn đó là mình phải biết là khi mình trình bày xong, mình chia sẻ xong thì cái người học phải có cái gì. Thì nó chia làm 3 lĩnh vực. Thứ nhất về nhận thức. Về nhận thức là quý anh chị sẽ nhận thức cái khái niệm rất là rõ ràng vấn đề thất bại và thành công, tức là một cái định nghĩa thành công cho nó rõ ràng. Như hồi nãy đầu giờ tôi nói đó, rất nhiều người hiểu rất là mơ hồ sự thành công. Rồi cái thứ hai là về mặt thái độ, về mặt cái bên trong, mà cái bên trong nó mới điều khiển bên ngoài, là quý anh chị sẽ tràn đầy năng lượng, mình có thêm cái động lực, đúng không, và mình thêm hứng thú để mình tạo cái niềm tin cho bản thân mình để mình thành công trong cuộc sống và sự nghiệp của mình. Và cái cuối cùng về cái thực hiện, bởi vì mình học không phải để có kiến thức, thời đại này không phải học để có kiến thức, học để làm, doing. Học để làm gì? Mình vận dụng những cái bài học như hồi nãy các anh chị có nói đó, học bài học từ thất bại của những người thành công trên thế giới. Đó là những người có tầm ảnh hưởng rất lớn, hiện nay rất là nổi tiếng, để mình học hỏi coi tại sao người ta cũng thất bại vậy mà tại sao người ta thành công, để mình tiếp tục trên cái hành trình đạt ước mơ của chính mình. Cái đó là cái mục tiêu của cái buổi chuyên đề hôm nay. Rồi cuối cùng về cái nội dung chia sẻ thì chia sẻ chỉ có 3 vấn đề thôi. Vấn đề thứ nhất là cái vấn đề thành công và thất bại, chúng ta đề cập hai cái khái niệm này. Cái thứ hai là chúng ta sẽ làm quen một số cái câu chuyện thất bại của một số người thành công nổi tiếng trên thế giới, đó là những người điển hình. Rồi dĩ nhiên là không hết đâu, nó có cả trăm lần, cả ngàn người lắm, mình lấy tóm lược ra tiêu biểu khoảng chừng 5-7 người. Và cuối cùng thì chúng ta sẽ bàn về một cái bài học kinh nghiệm từ cái bài học đó, bài học kinh nghiệm từ cái thất bại của những người đó, rồi mình đúc kết lại để mà mình có thể thành công. Rồi bây giờ các anh chị đã sẵn sàng chưa? Nếu sẵn sàng rồi thì anh chị gõ chữ SS vào ô chat rồi gõ sơ rồi vào ô chat để mình thể hiện một cái tâm thế mình sẵn sàng đi bước vào trong một cái hội thảo để chúng ta cùng nhau nghiên cứu nha. Góc độ tôi là cùng nhau nghiên cứu để chúng ta làm tươi mới cái bản thân mình đi ha. Rồi cảm ơn quý anh chị rất nhiều. Rồi tôi sẽ bắt đầu. Rồi hiện nay thì cũng đã trên 230 điểm cầu rồi. Và đêm nào Phạm Gia Nation cũng rất là đông đảo. Thì những anh chị mà thường xuyên mà có mặt ở trên Phạm Gia Nation từ chắc chắn là sau một thời gian mình cảm thấy mình thấy mình khác lạ liền. Mình lớn mạnh lên từng ngày và mình nhìn thấy khó khăn nó nhỏ đi. Mình không thể làm cho khó khăn nó nhỏ đi, nhưng mà mình có thể mình lớn lên. Mà mình lớn lên bằng cách mình tham gia nhiều cộng đồng để mình làm tươi mới bản thân mình. Rồi tôi chúc mừng quý anh chị đã có mặt buổi Zoom hôm nay. Rồi chúng ta bắt đầu nhé. Bây giờ chúng ta tìm hiểu một chút xíu về cái khái niệm thất bại và thành công. Rồi quý anh chị hãy gõ vào ô chat cho tôi cái suy nghĩ của anh chị. Thành công là gì mình thấy không? Mình nghe cái câu này nó quen quá, bình thường quá. Vậy chứ thành công là cái gì thành công là gì? Quý anh chị có thể gõ vào ô chat vậy. Bây giờ thành công là gì? Một câu nói là rất là bình thường, đúng không? Bình thường ai cũng nghe hàng ngày hết. Đạt được mong muốn, rồi Kim Anh, rồi đạt được điều mong muốn, ok. Đạt được mục tiêu, rồi rất cảm ơn cô Mỹ Huệ, rồi đạt được kỳ vọng, vân vân. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác. Đạt được những gì mơ ước, rồi thỏa mãn những điều mình mong muốn. Rồi đây là một cái suy nghĩ bình thường của mọi người về một cái khái niệm cũng rất là bình thường trong cuộc sống. Khái niệm về thành công này thực ra đó nó là một cái cụm từ, nó có rất nhiều từ ngữ để giải thích lắm, mà nó cũng tùy thuộc vào quan điểm của mỗi người nữa. Cho nên không biết quý anh chị có gặp chưa? Tôi đã từng gặp rồi. Có người nói tôi thấy anh chưa thành công. Tôi hỏi thế anh nghĩ thành công thế nào? Họ nói thành công của tôi là phải có nhà lầu xe hơi. Họ nói thẳng gì luôn, nhà lầu xe hơi là anh có thành công, đúng không? Rồi tôi gặp một người khác,
thì họ bày tỏ cái thành công rất là đơn giản bình thường, giống như quý anh chị nó nói vậy đó. Hồi đó tôi muốn thi vào đại học, giờ tôi đậu rồi, tôi thành công rồi đó. Đơn giản thôi. Tôi muốn gia đình tôi hạnh phúc, bây giờ đôi lúc vậy tôi thành công rồi. Tức là mỗi người sẽ có một cái định nghĩa thành công riêng theo cái ngữ cảnh, theo cái hoàn cảnh, theo cái suy nghĩ của mình, đúng không? Rồi cho nên là từ đó ta mới rút ra là gì? Bây giờ ta coi thử nha, giàu sang có phải là thành công không? Thì trên thế giới người ta đã nói rồi, thành công không nhất thiết là phải giàu có mới gọi là thành công. Mà nếu nói gì là giàu sang thành công gì, có nghĩa là ở trong xã hội này á, là 90% là người nghèo, giờ 9% người nghèo, người đó không thành công sao? Nhưng mà thực ra họ thành công lắm đó. Họ rất là hạnh phúc á, họ rất là thành công, rất nhiều thứ mà chúng ta sẽ bàn cái thành công thế nào, đúng không? Rồi các anh chị đã định nghĩa giờ rồi, rất là ok đó. Thành công là gì? Thành công là mình đạt được một cái kết quả, mục đích hay một cái thứ gì đó, nhưng mà mình dự định, đúng không? Mình dự định mình có. Mình nói là cuối năm mình mua chiếc xe gắn máy, mình thành công rồi. Mình muốn cho con mình là học giỏi và đậu đại học, nó đậu thì thành công rồi, đúng không? Nó rất là đơn giản rồi. Tuy nhiên nói là như vậy thôi, nhưng mà trên thực tế, trên cái con đường đi thì nó có nhiều vấn đề, hôm nay chúng ta mổ xẻ lắm đó. Rồi bây giờ chúng ta xem thử một số ví dụ mà mình từng nghe về thành công. Thí dụ mình làm được cái việc đó, tôi mới chia sẻ xong, làm được cái việc gì đó, một người bình thường thôi, tôi muốn con tôi nó ngoan, tôi giáo dục nó ngoan, sau 3-4 năm cái nó ngoan, vậy tôi thành công rồi, đúng không? Cái người thành công đâu có liên quan gì giàu sang đâu, đúng không nào? Nhưng mà có những việc là rất khó khăn rồi thi đậu hay hoàn thành khóa học, quý anh chị thấy cái này có dễ không? Một khóa học kéo dài khoảng 4 năm, có phải tất cả mọi người đậu không? Đúng không? Không phải người nào cũng đậu, đúng không? Rồi cái người thi rớt thì mà nói sao? Thất bại. Cái đó là cái mắt nhìn của mình á, bình thường là mình hay nói vậy đó, đúng không? Mà chưa phải vậy đâu, là ta sẽ mổ xẻ thêm nha. Rồi ta nó mua được xe, người nào chưa mua được xe cái thất bại, cũng không hẳn đâu. Nó liên quan một vấn đề khác nữa, vấn đề cái người đó ước mơ gì, người đó ước mơ mua xe đâu. Rồi giờ bán được hàng nè, mình bán được hàng là sản phẩm và dịch vụ nè, không bán được thì mình nói sao? Anh này thất bại. Rồi có người thất bại xong bỏ nghề luôn, không làm nữa, không bán hàng nữa. Bán hàng nhiều khó quá, bán gì toàn là nói nhiêu, mà gặp 10 người thì hầu như là 9-10 người từ chối hết rồi, thôi không bán được, đúng không? Cho nên bỏ cuộc. Mà bỏ cuộc là sao? Mà bán được thì ta gọi là thành công, không bán được ta nói thất bại, có đúng gì hơn không? Đó là một câu hỏi nha. Tôi đang nêu ra những vấn đề để chúng ta bắt đầu đi vào chiều sâu của nó. Dân gian bình thường suy nghĩ về thành công nó còn hơi lệch lạc, mà bản thân mình cũng bị ảnh hưởng cái điều đó, cho nên chính vì vậy cho nên là chúng ta gặp thất bại, chúng ta thất bại hoài. Rồi bây giờ mình nói mình muốn kết nối xây dựng quan hệ với một người, đúng không? Mà kết nối được thì gọi là thành công. Thì mình suy nghĩ thử cái này dễ không? Đúng không? Rồi ví dụ mình mong đợi có một số tiền, đúng không? Mình mong đợi có một số tiền trong vòng 6 tháng, hàng năm vậy, số tiền khá lớn, và cuối cùng mình có được số tiền đó thì cũng là thành công. Ok. Rồi tôi vừa chia sẻ, vừa trao đổi với anh chị về một số vấn đề bình thường để nói lên, phản ảnh lên cái suy nghĩ của con người chúng ta. Đa số nói về việc thành công là người ta hay nhìn vào hình thức bên ngoài và ta nhìn rất là đơn giản, mà chính vì cái nhìn đó nó chưa được chính xác lắm, cho nên nó dẫn đến một hậu quả mà cái đề tài hôm nay ta mới bàn tới là thất bại. Rồi bây giờ thế nào thất bại? Thất bại là cái trạng thái mà người ta nói là anh không đạt được thì anh thất bại, đúng không? Rồi cái từ này thì ta biết là trong xã hội thường xuyên nói, đúng không? Và người ta có rất nhiều định nghĩa khác nhau lắm. Ví dụ mình làm một việc gì đó mà mình không đạt kết quả thì người ta gọi là thất bại, đúng không? Nhưng mà tôi xin đặt một câu hỏi. Bây giờ mình bán hàng đi ha. Thí dụ như những người làm bảo hiểm cũng vậy, hay là người kinh doanh sản phẩm dịch vụ sức khỏe cái gì đó, hay là mỹ phẩm đi. Đi gặp 10 người từ chối hết, thì cái đó phải thất bại không? Cái gì comment ô chat mà. Một người nha, làm cái ngành bán hàng, salesman, đúng không? Đi gặp 10 người, 20 người, họ từ chối không, họ mua, vậy có phải là thất bại không? Có phải thất bại không
Đó, rất cảm ơn mà anh chị nói thất bại tạm thời. Yes, rồi cứ yes no thôi. Rồi ok, rất cảm ơn. Rồi thất bại đúng không? Rồi thất bại. Ủa mà mình có gặp này không biết anh chị? Có nhiều quý anh chị đang làm cái này có thể là 1 tháng, 2 tháng, 2 năm, 3 năm, 10 năm. Có anh chị có gặp trường hợp này chưa? Mình có gặp không ạ? Mình có gặp không? Mình có khi gặp khoảng 10-20 người ta từ chối không? Gặp rất nhiều. Gặp rất nhiều là hay rồi đó. Gặp rất nhiều là quý anh kiên trì đó, chứ có nhiều người gặp ít thôi là đã nghỉ rồi. Gặp 90 người làm tháng không như sinh viên tôi nó ra trường á, nó học ngành công nghệ thông tin nhưng mà nó về FPT á, FPT nó dư kỹ sư rồi, thôi gì đi bán hàng đi. Nó đi bán hàng 2 tháng xong nó bán không được, nó nghỉ luôn. Thất bại rồi, em bán không được thầy ơi. Em học nghề đâu phải đi bán hàng đâu, em là thiết kế web. Nhưng mà về công ty nó nói không cần nữa, nó biểu em đi bán hàng đi. Mà em bán hàng nó cũng đào tạo kỹ, em đi nói 10 người 20 người lắc đầu rồi em thôi chán quá em nghỉ luôn, bị em nghĩ thất bại. Đó là chuyện đời thường đó quý anh chị, mà chúng ta cũng vậy đúng không ạ? Rồi như vậy thì ta nói thất bại, mà cái thất bại đó có nhiều người, rất nhiều người gặp 20-30 người không bán hàng nghỉ luôn, tức là thất bại luôn á. Chứ còn nghỉ tạm thời là khác mấy chị, nó nghỉ tạm thời là khác á. Như vậy hầu hết chúng ta đều đã bỏ cuộc, đúng không nào? Đều đã bỏ cuộc trên cái hành trình sự nghiệp, kiếm tiền hay là tạo dựng sự nghiệp mình, hầu hết ta bỏ cuộc. Đó là một thực trạng rất là lớn. Rồi bây giờ quý anh chị dành cho tôi 1 phút nha. Anh chị ghi 2 điều thôi. Một điều thành công đáng nhớ trong cuộc đời mình và cái nguyên nhân làm cho mình thành công đó, và một điều nữa thôi, cái điều gì đó thất bại mà không thể nào quên được và nguyên nhân. Rồi xin mời quý anh chị mình cứ ghi ha. Rồi cảm ơn quý anh chị đã comment vô, mình ghi vô, mình suy nghĩ. Chỉ có một vấn đề thành công thôi và một cái thất bại. Vượt qua chính mình, dám đi mời khách thành công, tuyệt vời. Làm một công việc cảm thấy rồi, thi đậu đại học năm 25 tuổi, quả tuyệt, đó là thành công đó. Thất bại nặng do tuổi trẻ nóng vội, tức là một anh chị nêu một cái thất bại đáng nhớ trong đời mình, tức là có một lúc nào đó không? Rồi kiên trì mở được cửa hàng cà phê 20 năm, và tuyệt ha. Tuyệt. Cái đó hầu như mỗi người trong hôm trước tôi nói về cái networking á, cái này cái bản gen mình á, cái bản gen là tất cả cái gen có gọi là giống như cái bản nói về cái thành tích của mình á trong cuộc đời mình, là mục tiêu mình á. Ai cũng có tự hào về một cái điều gì đó trong cuộc đời mình đã thành công, nên bao giờ cũng sẽ có một cái điều tuyệt vời. Thi đậu đại học sau 8 năm kể từ khi tốt nghiệp. Cái này là thành công chứ phải không? Ôi cuối cùng vẫn đậu đại học mà, trễ sớm đâu thành vấn đề, đúng không? Không quan trọng là mình xuất phát khi nào, trước hay sau, quan trọng là mình đang đi và mình sẽ đến đích. Rồi rất cảm ơn quý anh chị đã tương tác, ghi lên, ghi lại một cái dấu ấn trong cuộc đời của mình. Một là một cái thành công nào đó và cái nguyên nhân có thành công đó. Cái thứ hai là một cái điều thất bại. Hôm nay ta bàn chủ yếu là thất bại và thành công. Cái chủ đề chúng ta là học từ thất bại, từ cái thất bại này mình rút ra cái kinh nghiệm gì đó để cho cái thành công. Cái này nó quan trọng không quý anh chị? Quý anh chị có thấy quan trọng? Rất quan trọng đó. Bởi vì đây là đời thường của mình đó, mình hàng ngày mình đối mặt với nó đó, mình gặp nó đó, mình gặp đồng đội của mình đó, trong nhóm mình đó, 10 người tham gia, 20 người tham gia, 1 tháng 2 tháng sau rơi rụng. Bản thân chúng ta hiểu rất rõ cái khái niệm thành công, khái niệm thất bại, và một cái tầm nhìn đó, thì chúng ta sẽ có thể giúp đỡ những bạn đó tiếp tục. Bạn bò, bạn đi bộ, không cần quan trọng, làm cách nào cũng được á, miễn bạn đang tiến, không làm gì nữa hết thì bạn đã chấm dứt. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu ha. Chúng ta một cái câu chuyện ấy, mình nhìn coi người ta có vây phím rồi, nhảy cành cao, cái cành cây cao lắm mà nó vẫn cứ nhảy, nó nhảy quá tuyệt vời, sao nó vẫn nhảy, đúng không? Rồi tại sao vẫn nhảy? Rồi
Anh chị hãy comment vào ô chat đó, cảm nhận của anh chị qua cái câu chuyện con ếch vừa rồi á. Kiên trì sẽ thành công, không bỏ cuộc. Chỉ cần không bỏ cuộc chắc chắn sẽ thành công. Rất cảm ơn quý anh chị. Kiên trì không bỏ cuộc, tinh thần quyết liệt kiên định, chắc chắn thành công. Rồi, rất cảm ơn quý anh chị. Vậy thì từ đó ta ngay hai cái đoạn clip này chúng ta rút ra một cái kinh nghiệm, đúng không ạ? Ngay đời thường á, những người nào mà kiên trì, đúng không? Cái bài học từ giờ rồi á là kiên trì không bỏ cuộc. Nhưng mà trên thực tế tại sao nhiều người bỏ cuộc? Quý anh chị có đồng ý không à? Trên thực tế ai cũng biết vậy đó, ai cũng biết là mình phải kiên trì, nhưng mà tại sao mà người ta lại bỏ cuộc? Ví dụ mình đi bán hàng đi, tháng này một ngày đi gặp người, một tháng gặp 30 người, sau 2 tháng cũng không bán được cho ai hết. Ta nghe kiên trì đó, tôi kiên trì quá trời rồi, cuối cùng tôi đã bỏ cuộc tại nghĩ thôi chắc mình không có thích hợp nghề bán hàng. Ủa tại sao vậy? Đó là thực tế, đúng không quý chị? Đó là thực tế đó. Hôm nay cho nên chúng ta mổ xẻ sâu để nó liên quan đến cái đồng đội của chúng ta, liên quan đến cái doanh nghiệp mà quý anh chị đang làm, và liên quan đến với chuyện giáo dục gia đình con cái mình nữa. Tại mình biết cái điều này, cái bí quyết này rồi á, thì mình có thể giúp được rất nhiều người. Thứ nhất, giúp cho bản thân mình để có một cái góc nhìn mới, một cái tầm nhìn mới về vấn đề thành công và cái quá trình của nó. Tôi đặt câu hỏi nha. Tại sao ai cũng biết là kiên trì không bỏ cuộc là sẽ thành công, nhưng mà trên thực tế là cứ 10 người á là hầu hết 7-8 người ta bỏ cuộc rồi. Đi bán hàng 3 tháng trời không bán gì hả? Không bán được, tuyển tôi không được ai. Mặc dù mình biết là kiên trì á, cái kiên trì nó hết rồi, tới nó hết rồi. Như vậy mình có cách nào mà để làm sao mà để mà mình tạo động lực cho đó để người ta tiếp tục nữa hay không? Kiên trì đúng nghĩa không? Tôi sẽ cùng quý chị sẽ tìm hiểu nha. Trước khi tìm hiểu thì mình sẽ tìm hiểu một số câu chuyện về thất bại của những người thành công nổi tiếng nhất thế giới, những tỷ phú, những triệu phú đô la, những người có tên tuổi lắm, ảnh hưởng trên toàn thế giới. Cái người đầu tiên là tôi sẽ cùng với anh chị ôn lại. Hầu hết ai cũng biết Thomas Edison, đúng không? Đây là một nhà sáng chế vĩ đại. Hồi lúc đi học á, ông này bị thầy giáo phê bình là ngu quá, ngu đến mức á, là nói rằng ông này là sẽ không học được á, cái gì hết. Giống như là Einstein cũng vậy nữa. Trong học bạ người ta còn ghi đó, cái học bạ của Einstein á, bây giờ đấu giá cả triệu đô la. Nhưng mà thực tế cái người này ở ngoài đời á rất là thành công, nhưng mà ông có thành công không? Ông chưa hỏi thành công đâu. Quý anh chị cũng biết rồi đó, là không phải là tự nhiên là thành công được liền đâu. Ông là cái gì? Quý anh chị biết Edison không à? Edison thì quý anh chị biết Edison là một sáng chế bóng đèn, nhưng mà thực ra thì Edison còn làm rất nhiều nghề. Bán báo, bán rau cải ở trên xe lửa đó, đúng không? Bán rau cải trên xe lửa. Rồi Edison, hãy nói tới Edison thì nhớ cái vấn đề là ông sáng chế chứ không phải là phát minh nhá. Tôi thấy trên mạng ghi chữ phát minh là không có đúng. Tôi đã từng nói phát minh sáng chế khác nhau rồi. Ông sáng chế ra một cái tim đèn đó để cho cái đèn nó sáng lên. Ban đầu nó sáng chỉ có 1 phút thôi, sau này nó sáng đến cả giờ. Chính là cái sáng làm cho cả quả địa cầu này, quả địa cầu này lần đầu tiên được soi sáng vào ban đêm. Đến nỗi mà Nguyễn Trường Tộ đó, quý anh chị biết rồi, cái thời mà vua thì ông Minh Mạng cử một đoàn của Việt Nam đi qua Pháp á, thấy thành phố Paris á tối mà nó được sáng, thì ông về ông nói với ông vua á, là đốt vậy như ông vua ngược mà đốt được. Cái đầu ông vua á, nghĩ ra đèn cày, nhưng mà Nguyễn Đình Tộ không biết giải thích được, đó là cái bóng đèn điện. Như là thủ đô Paris lúc đó, đúng không, 1600 mấy giờ đó, đốt thành phố nó sáng bằng bóng đèn. Cái đó là kỳ lạ, đó là sáng chế. Nhưng mọi người có biết là ông Edison này ông thất bại bao nhiêu lần khi mà ông công bố này hay không? Quý anh chị biết rồi đó. Và Edison nó nói sao? Edison nói sao? Ông không có thất bại,
Tôi chẳng qua là tôi tìm 10.000 cách, 10.000 cách, tức là trên 10.000 cách nó không sáng, cái cuối cùng nó sáng. Không phải vài trăm lần, không phải vài chục lần, không phải ngàn lần, mà 10.000 lần. Như vậy ta mới thấy kiên trì của người ta ghê không? Cái kiên trì được mức độ đó đó, nếu sau này á con cái chúng ta, người thân của bạn chúng ta mà đang nỗ lực cái điều gì đó, thì ta có cái hỏi làm bao nhiêu lần rồi, còn làm được nữa không? Nếu còn làm được thì cứ làm. Bị Edison làm tới 10.000 lần mà, đúng không? Vậy cái câu chuyện đầu tiên này là ta thấy chuyện Edison rất là tuyệt vời, đúng không ạ? Rất là tuyệt vời. Mình thấy ông cái thành công của ông thôi, chứ mình không biết quá trình trước ông đâu. Ông thất bại rất nhiều, rất là nhiều. Từ lúc mà ông tìm bóng đèn này, ông không phải làm gì và kéo đường dây điện á, chứ không phải bóng đèn, mặc dù ông sáng chế ra bóng đèn. Rồi quý chị có biết Chung Du Dân này không? Quý chị nào biết comment vô à? Biết ông này không ạ? Mình nghe cái tiếng Chung Du mình thấy một là cái ông này Nhật Bản, hai này ông này Hàn Quốc, ba là người Hoa, đúng không? Rồi hầu hết mọi người không biết, nhưng mà thực ra đó là ông này nổi tiếng lắm quý anh chị ơi. Ông này là nhà sáng lập tập đoàn Hyundai đó. Hyundai là một tập đoàn lớn trên thế giới chứ không phải của Hàn Quốc nữa. Bởi vì Việt Nam mình chưa có doanh nghiệp nào đạt được vậy hết. Kể cả Vinhome ông Vượng có mới vài tỷ đô la thôi. Ông này là có một câu nói rất là hay, một cuốn sách rất hay, đó là không bao giờ thất bại. Ông này ông mất năm 2001 rồi, rất nghèo quý anh chị. Quý anh chị tìm cái cuốn sách của ông không? Thì ông có nói là không bao giờ là thất bại, tất cả chỉ là thử thách. Ông rất nghèo, ông đi bán gạo, bán gạo rồi ông mới bằng cách là ông không chở, mỗi lần chở ai cũng chở một chiếc xe đạp, một bao gạo, nhưng ông chở một xe đạp với 2 bao gạo. Ông chủ là người Hoa, mới thấy thằng này nó làm hết lòng, nó tiết kiệm mỗi chuyến đi nó đi 2 bao gạo chứ không phải 1 bao gạo, nên sau này ông nhường lại nguyên cái dựa gạo đó cho ông luôn. Bây giờ tao bỏ đây, tao đi về nước, tao nhượng lại cho mày, bởi vì mày là người có chí nhất. Ông này ông nổi tiếng từ đó đó. Rồi như vậy thì ông này có một cuốn sách rất là nổi tiếng quý anh chị, không bao giờ là thất bại, tất cả là thử thách. Ông có nói một câu là một người không có tin vào vận xấu thì người đó sẽ không có vận xấu. Chúng ta thấy cái tư duy ghê. Đuổi thì tôi cũng không bao nhiêu đuổi, chẳng có người nào hơn hề, chứ đừng nói tôi xui quá. Khi mà thất bại, cái câu đầu tiên chúng ta hay nói tôi xui quá, mày may mắn quá, tức là dường như mình muốn nói là thượng đế dường như là có cảm tình riêng một người nào đó đối với người thành công. Còn đối với mình sao mình gặp thất bại hoài, như là thượng đế dành cái rủi cho mình. Nhưng mà ông này ông nói không có đâu, rủi bằng nhau hết. Vấn đề là bản thân mình có nỗ lực mà chết thời cơ hay không. Ông này chết thời cơ ghê lắm Cho nên năm 1997 ông lãnh đạo xong tập đoàn doanh thu Hyundai năm 97 mà đã có 90 tỷ đô rồi. Ở Việt Nam chưa có doanh nghiệp nào được hết hiện nay nó không phải 90 tỷ đô, hàng trăm tỷ đô la rồi. Và xe ô tô của Hyundai đang chạy trên khắp thế giới, một năm sản xuất tới vài triệu chiếc ô tô xuất khẩu sang Mỹ. Hiện nay Hyundai có mấy nhà máy bên Mỹ, ở châu Âu sản xuất ô tô. Thấy chưa? Mà họ rất là niềm tự hào của Hàn Quốc, mà của cả những người lập nghiệp nữa. Rồi đó là một cái câu chuyện thứ hai. Một câu chuyện thứ ba tôi cũng chia sẻ với anh chị. Arianna Huffington, quý anh chị có biết bà này không ạ? Đây là một trong những phụ nữ quyền lực nhất thế giới, quyền lực nói chỉ sau cái cô gì mà cái cô mà micro Mỹ đó, cái cô mà MC đó, sau đó rồi. Đây là chủ bút một tờ báo rất là lớn, chủ bút cái tờ Huffington Post, tờ báo lớn thứ hai nước Mỹ. Bà là nhà bình luận nữa, tác giả nhiều cái cuốn sách lắm, không? Nhưng mà thực sự bà này là khó khăn lắm quý anh chị ơi. Viết ra rồi sách rồi đi 36 nhà xuất bản đã từ chối hết thầy Minh, đâu có tên tuổi gì đâu.
ban đầu đâu có tên tuổi đâu. Và sau này những cái tờ nhà xuất bản nó hối hận, chỉ có nhà xuất bản nó đồng ý thôi. Đấy, người ta khởi nghiệp nó vô cùng khó khăn, 36 lần bị từ chối. Bây giờ mình tưởng tượng đi, mình gặp 36 lần, gặp 36 người khác nhau từ chối thì mình có tiếp tục không? Đúng không? Cho nên mình suy nghĩ về cái điều đó. Những người này là người hiện nay là triệu phú đô la hết rồi, nhưng mà trước đó đó họ đều bắt đầu giống như mình vậy đó, hai bàn tay trắng. Cũng có những nỗi lo âu, cũng có nỗi khắc khoải, cũng có những nỗi thất vọng bình thường như tất cả chúng ta. Nhưng mà hơn hay hết, mình từ cái cuộc đời của họ đó, mình sẽ rút ra một cái, xem coi những người này tại sao thất bại lại thành công. Người này là người hiện nay là giàu thứ ba, trước là giàu thứ nhất trên thế giới, hiện nay là giàu thứ ba rồi, đúng không? Giàu thứ ba. Rồi ông này ông có nhiều cái câu nói hay lắm. Nhưng mà mình trích là về cái câu nói chẳng có ông chủ nào quan tâm giúp bạn tìm cơ hội này cả, hãy tự làm điều mình muốn trong thời gian nhàn rỗi của bạn. Ông này thì quý anh chị biết rồi, đang học nửa chừng đừng nghỉ. Dĩ nhiên là học cái trường nổi tiếng rồi, nhưng mà họ ở bên Mỹ nó học rất là thực tế, học mà làm ngay. Cho nên ông nghĩ ra, ông làm ra, ông viết lập trình liền. Và tất cả máy tính á, một cái thời mà tôi bắt đầu biết năm 1986 tại thành phố Hồ Chí Minh này á, cái hệ điều hành mang tên là MS-DOS của ông đấy. Mình đang thui đó. Ông đi từ cái đó đó, ông mới mua lại. Ông là dân lập trình mà chưa tốt nghiệp đại học, khổ vậy đó. Cho nên có người phỏng vấn ông đấy hả? Tôi không tốt nghiệp đại học, nhưng mà bạn tôi học cái trường đó, đang làm cho tôi đó. Ông là CEO Microsoft, tức là lúc đó ông có 100 tỷ đô la rồi. Nhưng mà những bạn bè mà giỏi nhất đó, họ lớp tôi đó, và những người xuất sắc nhất đó, đang làm cho tôi đó. Tức là tôi là ông chủ, mấy người đó làm công cho tôi đó. Cái câu nói đó cũng sốc lắm quý anh chị. Tuy nhiên cái con đường đến thành công ổng nó trong gai lắm quý anh chị. Anh chị có thể tìm thêm bạn đồng hành ổng chính là Paul Allen, năm này cũng rất nổi tiếng, để mà hai người cùng đồng sáng tạo nên tập đoàn Microsoft. Anh chị biết rồi, hệ điều hành Windows chúng ta đang dùng á, chúng ta đang dùng trên máy tính mình á, là của Microsoft đấy. Rồi chúng ta đi bàn thêm một cái câu chuyện nữa của một người chắc ai cũng biết hết. Nhìn gương mặt này rồi. Nhưng mà nói tới ông này là niềm tự hào của cả thế giới luôn. Quý anh chị biết không? Cái ông này là khó tính lắm, làm việc ông khó tính lắm, mà chính vì cái tính cách ổng như vậy đó, cho nên ổng mời một người bạn làm CEO của Coca-Cola. Ông nói thôi mày đừng đi bán nước ngọt nữa, mày về mày làm với tao, đúng không? Một câu nói ghê lắm. Bạn ông mới bỏ làm CEO Coca-Cola về làm với ổng, nhưng mà chính bạn đuổi ổng. Ông bạn ổng đuổi ổng khỏi cái tập đoàn Apple, bắt tiền lắm quý anh chị ơi. Apple đó, nhưng Apple nó có những sản phẩm iPhone, iPod, iPad, đó là sáng chế của ông này nè. Vậy ông này sao? Quý anh chị thử nghĩ đi, mình đang làm CEO nổi tiếng, mình mời người bạn mình về, bạn mình xong đuổi mình mất luôn, đuổi mình ra ngoài luôn. Mất sạch. Không sao, ổng thành lập một cái công ty mang tên là Next. Ổng ấp ủ, ổng mới sáng tạo ra đó là cái iPod. Mà có iPod á, làm cho cái Sony Walker đó, lúc đó Sony trên toàn cầu người ta mê lắm. Cái máy Sony nó đeo ở bên hông á, ta mở nhạc nghe, gắn cái đĩa vô nghe, trời nổi đình nổi đám, bán tới mấy trăm triệu cái đó. Thì ông này ông ra cái iPod là Sony tiêu luôn. Nhưng mà ông ra đó ông về điều kiện ông phải là ông ra cái sản phẩm là iPod, vực dậy cái Apple đang suy sụp, vực dậy liền. Sau iPod tới iPad, iPhone đó, chúng ta thấy tới bây giờ không ai qua được hết. Nhưng mà ông này quý anh chị biết rằng khó khăn lắm, gặp rất nhiều thất bại, mà thất bại lớn nhất của ông là bị đuổi chính cái công ty mình đang làm, chính người bạn mình đưa vô. Nhưng mà ông đâu có bỏ cuộc đâu. Rồi còn người này quý anh chị biết rồi, ai mà trẻ tuổi á, một thời mà chơi cái game mà cái Harry Potter đó, vừa cuốn sách, nhưng mà bà này nghèo. Quý chị cứ tìm hiểu thêm những người này, những người khởi sự cực kỳ nghèo, rồi ly dị người chồng,
lấy người chồng xong người chồng đánh bả quá trời, đuổi bả đi với một đứa con gái, rồi bả phải đi hai tay không, ngồi trên xe lửa. Bả nghĩ đến cái nhân vật mà cái tay mà trong Harry Potter mà cầm cái que mà gọi là biến người biến hình á. Bả nghĩ những điều mà người ta không bao nghĩ, và bả giàu tới bây giờ vẫn giàu, tại vì mỗi một cái trò chơi nào đó mà hình Harry Potter là phải trả tiền cho bả nha. Mỗi mà doanh nghiệp nào mà lấy cái hình mà riêng Harry Potter cũng phải trả tiền ha. Rồi cuốn sách nào mà xuất bản bây giờ mười mấy năm rồi mà tới giờ mất đi, con cái cũng hưởng luôn nha, phim cũng hưởng, tất cả mọi thứ hết. Quý vị thấy không? Nhưng họ có một câu rất là hay: người ta không thể sống mà không gặp bất cứ thất bại nào, trừ khi bạn sống một cách cẩn thận trọng đến mức gần như không dám sống. Mà như thế thì chắc chắn bạn đã thất bại rồi. Không dám làm gì cũng là thất bại. Có thể nói tóm lại là vậy đó. Làm mà thất bại thì bình thường rồi, ai cũng gặp rồi. Nhưng mà có người sợ thất bại đến nỗi không dám làm, không dám làm gì hết. Tôi có người bạn tôi đã kể rồi đó, 20 năm nay không dám làm gì hết. Công ty đa cấp nào cũng vô nghiên cứu 1 tháng xong rồi về không làm. Và 20 năm sau hiện nay nó tiếp tục nghiên cứu công ty mới nữa. Và cái nghiên cứu suốt đời thôi, không dám làm gì cả. Đã có dạng người như vậy đó, đó là thực tế đó. Rồi chúng ta, bà này có những câu rất là hay nha. Chúng ta không có cần phép thuật để thay đổi thế giới. Chúng ta mang mình ra sức mạnh, chúng ta có sức mạnh để đi tiến được. Tại bà tưởng tượng những nhân vật rất là lạ đời. Hiện nay chúng ta thấy những cái phim sau này bắt chước theo biến hình rồi đó. Rồi một câu nói cũng rất là hay, nó thể hiện được cái trải nghiệm cuộc đời của bà này. Tôi chưa từng xấu hổ vì những lúc chán nản, bởi vì bà cùng cực lắm, xuống tận cùng giờ số luôn. Chưa từng có gì phải xấu hổ. Tôi đã trải qua khoảng thời gian cực kỳ khó khăn và tự hào rằng mình đã vượt qua nó. Rồi vừa rồi thì tôi đã chia sẻ với anh chị khoảng 5-6 những cái câu chuyện nó liên quan đến cái vấn đề thất bại và thành công. Từ đó bây giờ chúng ta sẽ từ thất bại để thành công. Chủ đề hôm nay chúng ta chủ đề chúng ta là 5 bài học. Rồi tiếng Anh nó gọi là learning from failure, tức là học từ thất bại. Bài học thứ nhất mà chúng ta thấy ra thế này: trong những người thành công, không có người nào không có mục tiêu cả. Cho ta kết luận đầu tiên nha. Đầu tiên, bài học thứ nhất là phải có mục tiêu, mà mục tiêu phải cụ thể nữa. Không có mục tiêu là một nguyên nhân của thất bại. Giờ ta nói có đúng không? Giờ ta coi lại nha. Đời thường nếu mà nói không có tiền thất bại là không có đúng. Có mục tiêu nhưng mà ta không có làm cũng là thất bại, cũng sẽ không thành công. Giờ tao nói bán hàng đi. Nếu chúng ta không có đặt mục tiêu, là hôm nay ta gặp mấy người, tháng này ta gặp mấy người, mà cứ thích thì gặp, không thích thì không gặp, tức là không có mục tiêu hết, chắc chắn ước mơ mong đợi thay đổi cuộc sống của mình, kiếm tiền của mình là không bao giờ thành hiện thực. Nó thất bại ngay từ đầu luôn. Chưa làm đã thất bại rồi. Tại mình không biết rằng tháng này, năm này mình muốn có cái gì trong tay, muốn có bao nhiêu tiền cũng không biết, muốn tuyển dụng bao nhiêu cũng không biết, đi gặp bao nhiêu người cũng không biết. Tức là thích thì làm. Quý chị có này không anh chị? Đội nhóm mình có cái này không? Đội nhóm mình có thành viên nào mà có tinh thần, có cái dạng là vô làm, thích thôi, mà chẳng có mục tiêu nào cả. Hỏi tháng này 3 tháng nữa tôi cũng không biết làm được nhiêu hay nhiêu. Có không quý anh chị? Cho nên việc đầu tiên, muốn nói về thất bại hay thành công gì thì không biết, nhưng phải có cái mà anh hướng tới cái đó. Có một cái chỉ số. Tôi muốn kiếm năm nay kiếm 100 triệu, cho làm 100 triệu đi, kiếm tốt đi, ít ra cũng con số, còn hơn là không có con số. Có cái con số mới chia nhỏ ra. Tôi đã có cái bài mục tiêu rồi, chia nhỏ ra, vậy suy ra một tháng là bao nhiêu? Tháng coi như là 10 triệu đi. Một tháng 10 triệu mình suy ra nếu mình bán bao nhiêu món hàng thì mình được 10 triệu, thì mình suy ra mình gặp bao nhiêu người
Thì tóm lại là mỗi ngày gặp người, mà muốn là mỗi ngày gặp người thì phải lên danh sách tháng để mỗi ngày đi gặp người, gọi điện thoại hay cái gì đó. Nên tóm lại là phải có cái điểm đến, nhưng mà rất nhiều người không có mục tiêu gì cả, cho nên ngay từ đầu là đã thua rồi, thất bại rồi, chứ đừng nói thành công gì cả. Mà hết 1 năm sau, 2 tháng sau không đạt thành công là bình thường rồi, có mục tiêu đâu mà thành công. Nên người đó đã thất bại ngay từ đầu. Muốn bàn vấn đề thành công, học tập kinh nghiệm thất bại vậy đó, thì phải có mục tiêu và phải thực hiện nó. Không nói, không làm thì có kinh nghiệm đâu mà rút. Không phát biểu, sinh viên tôi đó là tôi nói bây giờ các bạn phát biểu cho ý kiến đi, thắc mắc nêu, thì tôi hỏi bài tập 1, 2, 3 làm chưa, nó không làm. Dạ em bận quá em không làm. Mình không học, không đi gặp khách hàng thì có kinh nghiệm đâu mà hỏi, đúng không nè? Tức là mình bâng quơ, mình sống như là lục bình trôi, tới đâu hay tới đó. Thì thất bại đó biết ngay từ đầu, chứ không phải là đợi 1 năm 2 năm gì hết. Rồi cái thứ nhất là mục tiêu. Bài học thứ hai là cực kỳ quan trọng. Họ nói rằng tôi muốn bán, tôi làm kinh doanh sức khỏe dinh dưỡng. Rồi tháng này tôi làm sai, gặp 20-30 người, thất bại. Cái hồi thất bại gì không đúng. Thất bại không phải là đích đến, thành công không phải là đích đến, mà thành công là một hành trình. Hành trình là gì? Dài vậy nè. Hầu hết mọi người thất bại là tại vì chỗ này. 90% là cái này nè, hiểu sai về hành trình. Cứ nghĩ là phải có số tiền, phải có một căn nhà thì mới gọi là thành công. Cho nên là bán hàng chưa được, mà nó mình kiếm 100 triệu mà mới kiếm 30 triệu thì gọi là thất bại. Có đúng không? Không có đúng. Bây giờ ta coi thử nha. Bây giờ mình suy nghĩ về hành trình, đúng không? Mấy chị Thiên coi thử. Để mình hoàn thành một khóa học, một thi đậu, thì mình cần thời gian ngắn hay thời gian dài quý anh chị? Thời gian ngắn dài. Thời gian mình cần bao lâu? Một vài tuần sao? Hay mà một vài tháng? Có khi nó dài hơi á, không? Cho nên là ví dụ đầu tiên là ta gặp thất bại bởi vì nó là 4 năm, nhưng mà tháng đầu tiên ta làm bài không có tốt, điểm thấp. Con cái chúng ta nó mang sổ đồ bài về, cái mình thấy nó đâu 1-2 điểm, mình mắng chửi nó vô tháng đầu tiên nó không có quen, nó nhận điểm rất là thấp, thất bại nè, thất bại 1 nè. Nhưng mà tháng sau nó thành công, nhưng mà có lúc nó cũng thất bại. Chúng ta thấy là một cái hành trình lâu dài, chúng ta thành công thất bại, thành công thất bại, tức là nó xen kẽ nhau. Làm được, không được, làm được, không được, làm được. Nhưng mà chúng ta cứ dựa vào cái ngắn hạn, cứ thất bại là ta kết luận là thất bại. Tôi bây giờ mà nói mình muốn kiếm tiền, cái nói bây giờ tao thấy mày không có tiền mà thất bại. Không, cái đó là trước mắt tôi chưa có, nhưng mà có thể tháng tới trên cái con đường nó rất nhiều khó khăn. Đã, hầu hết mọi người không có nghĩ thành công nó là một hành trình, mà chỉ những cái đích đến thôi, mà thấy không đạt được coi là thất bại. Mà điều đó nó ảnh hưởng đến cái mình trong đồng đội mình, đội nhóm mình. Bạn nó mới tham gia, kiến thức kinh nghiệm không có, kiến thức về sản phẩm không có, kiến thức về xây dựng mối quan hệ không có, kiến thức về giao tiếp không có, nói chung là zero. Bây giờ mình đòi hỏi học xong riêng, và tôi thấy cũng tào lao. Mấy công ty bảo hiểm học xong rồi 5 ngày rồi chốt sale, tuần này phải mang về một hợp đồng. Vô lý. Ta chưa từng làm nghề bảo hiểm, đi học 5 ngày, xong 5 ngày biểu đi gặp người mà bị chốt hợp đồng là không bao giờ có. Quy luật lễ này anh phải chốt được khách hàng, phải bán được khách hàng, anh thấy tuyển được 5 người tôi, nó vô lý. Họ đi gặp 10 người, cho nên một người leader gọi là tầm cỡ
Đúng không? Một leader đúng nghĩa không hỏi hôm nay anh đã ký được bao nhiêu hợp đồng, mà hỏi câu này nè: hôm nay anh đi gặp ai? Cho nên cái quan trọng nhất đối xây dựng đội nhóm leader phải hỏi câu này: tôi sẽ giúp bạn thành công, chỉ cần bạn làm. Bạn nói bạn không quen liệt kê nào nhất 100 người, đúng không? Vậy là sàng lọc ra rồi bạn lên danh sách cho tôi 10 người, chỉ có 5 người chịu nghe điện thoại thôi, rồi trong 5 người có 3 người đồng ý gặp hẹn thôi, nó còn cái đó mà không tính tới. Cái tính là người đi gặp là được, từ vô lý. Mình là team leader nhưng mà mình xử lý hành xử không có khoa học, không có tâm lý gì hết, nó phản khoa học. Bản thân mình còn không làm được thì người khác làm sao làm được? Cho nên thành công là một hành trình lâu dài. Mình không thể yêu cầu người để thành công đi gặp khách hàng được trong khi anh chưa có kỹ năng. 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng làm sao mà làm sản phẩm được. Vâng. Rồi cảm ơn MC nhắc nhở rồi. Rất cảm ơn. Rồi tôi xin nói là một chút xíu. Cái chỗ này nó quan trọng quý anh chị ơi. Cái suy nghĩ về thành công của mình nó hơi lệch lạc. Mình suy nghĩ thành công là không phải là một hành trình, một cái journey, không phải hành trình. Chính vì vậy trong cái giao tiếp, trong lãnh đạo đội nhóm, chúng ta kỳ vọng quá cao ở đội nhóm mình. Tôi đã 10 năm làm ngành bảo hiểm rồi, làm leader rồi, tôi hiểu rất rõ cái này. Tôi đã từng mắc sai lầm y chang như vậy đó. Rồi tôi suy nghĩ lại, mình còn làm không được, mà yêu cầu người ta làm sao được, mà vô lý. Mình làm 5 năm mình còn chưa rành nữa, kỹ năng giao tiếp mình chưa rành đi chốt khách hàng đó. Mà bây giờ một người vô 1 tháng, 2 tháng, 3 tháng. Và sau đó tôi đi học rất nhiều của các tập đoàn đó đào tạo. Rồi sau đó tôi mới trưởng thành lên, là mình mới thấy rằng là thành công đó là một hành trình. Cho nên mình yêu cầu người ta là gì? Là leader, đúng không? Là mình là mình sao? Là mình đừng yêu cầu người ta phải có đơn hàng, phải có tuyển dụng được. Không phải. Trong 3 tháng đầu, 3 đến 6 tháng đầu, đó không phải là mục tiêu. Mục tiêu là nè, cho họ học là cách lập danh sách khách hàng, rèn luyện telesale, và họ vượt qua nỗi sợ hãi. Bản thân họ còn không dám gọi điện thoại. Hồi xưa tôi gọi điện thoại mà tôi sợ người ta bắt máy đó quý anh chị. Quý anh chị có trường hợp đó không ta? Gọi điện thoại mà sợ người ta bắt máy đó. Mình hồi hộp, ước gì người ta đừng bắt máy. Mình gọi điện thoại mà mình đừng ước gì người ta đừng bắt máy, tại vì mình sợ quá. Quý chị có cái đó không ạ? Có người nói có đó. 10 năm trước tôi đã từng cái đó rồi. Tôi nói lại nha, thành công là một hành trình. Cái này nó quan trọng lắm. Nếu trong nhận thức mình không hiểu nó là một hành trình, thì mình sẽ đối xử đồng đội của mình rất là không đúng. Rồi bây giờ kỹ năng bán hàng thành công, đúng không? Chúng ta thấy không? Đó, ta vẽ hình rồi, bị từ chối nhiều lần, đúng không? Bây giờ mình sale, cái nghề sale là nghề gì? Nghề bán hàng là nghề giàu có, chắc chắn ai cũng biết. Nhưng mà nghề bán hàng là nghề cực kỳ khó. Cái khó đầu tiên là gì? Là đối mặt sự từ chối. Phải hiểu rằng từ chối là bình thường, đồng ý là bất thường. Chính vì vậy cho nên thành công trong cái nghề sale là một hành trình lâu dài, chứ không thể tính bằng vài buổi và tháng được. Bởi vì cái nghề này nghề bị từ chối. Trong đầu óc chúng ta phải có cái gì cho chúng ta đồng cảm được với đội nhóm của mình. Nếu không chúng ta sẽ không có khó lãnh đạo được. Bởi vì mình là leader, cái tầm nhìn nó hẹp quá, mà suy nghĩ mình không logic, mình không có kiến thức đầy đủ về nghề sale. Mà nghề sale là nghề phải có kiến thức về tâm lý học, giáo dục học. Tại vì 85% sự thành công nó đến từ tâm lý. Nhưng mà đâu có lớp nào dạy tâm lý đâu. Không có công ty bảo hiểm nào, mà cũng không có công ty nào mà MLM nào mà đào tạo tâm lý sâu hết đó. Không có, tôi chưa từng thấy. Chỉ là một vài chuyên đề nhỏ thôi. Cho nên quý anh chị muốn thành công thì về mặt tư duy mình phải hiểu thành công là một hành trình, và phải có kiến thức về tâm lý học. Bây giờ dành thời gian đầu tư cho tâm lý học đi là vừa rồi. Bởi vì trên thế giới ta thống kê rồi, người ta mua hàng mình không phải sản phẩm mình tốt, mà ta thích mình. Thích là tâm lý mà. Like, người ta thích mình, đó là một vấn đề. Không phải là vì sản phẩm mình tốt, vì công ty ở đâu,
Người ta nói chuyện mà ta thích mình xong rồi đi sâu đúng không? Ta bắt đầu ta mới hỏi cái công ty, chứ còn ban đầu vô chẳng ai hỏi công ty, hỏi chơi thôi. Rồi còn gì nữa không? Bây giờ mình xây dựng mối quan hệ nè, tôi xin hỏi nè, mình muốn kết nối xây dựng mối quan hệ với một người dễ hay khó à? Quý anh chị, dễ hay khó à? Quý anh chị comment vô chat đi ạ. Mình kết nối xây dựng một người thôi nha, tôi chưa nói là tôi chưa nói là nhiều người đó. Một người thôi đó, dễ hay khó? Bây giờ nó kết nối của người bạn mình thôi, chứ không phải người xa lạ nữa. Dễ không? Khó lắm anh chị ơi. Đây cũng là một hành trình luôn. Nhưng mà tại sao trong tâm lý chúng ta đó lại muốn người ta đi gặp khách hàng liền trong vòng tháng này là phải chốt được hàng? Có thể là thấy vô lý không? Quá vô lý. Nhưng mà bình thường á, tôi thấy là cứ 10 leader là hết chích lên là đào tạo liền nè. Tuần này chốt sale là phải chốt được một hợp đồng nha. Tôi nghĩ câu đó không phải là mong đợi của những người ngồi dưới. Những người ngồi dưới nói nè, anh chỉ cho tôi cách kết nối một người đi, anh chỉ cho tôi cách mở đầu một câu chuyện đi. Cái đó tôi cần hơn. Thay vì anh nói tôi phải mang về một hợp đồng. Mình là lãnh đạo leader, team leader, là quản lý kinh doanh, nhưng mà cái tầm nhìn mình đó là nó không có thì nó sẽ thất bại. Với góc độ là một cái quan niệm về thành công. Tầm thẳng đúng không? Đúng không? Đây là mục tiêu. Cái đó là mình nghĩ nha. Cái đó là mình nghĩ lên đèo xuống dốc, trời ơi nó khổ lắm. Cái mục tiêu nó còn xa vời kia kìa. Mà đợi mà có được cái doanh số đó thì lúc có lúc không, lúc có lúc không, mà nó kéo dài cực khổ vô cùng. Có nghĩa là giữa cái lý thuyết và thực tế nó có một khoảng cách, mà cái khoảng cách đó chính là cái kỹ năng của mình. Trong tư duy chúng ta đó, chúng ta nhìn cái hình đó, giống như cái mục tiêu ở phía trên đỉnh cầu thang đó, đó là mục tiêu dài hạn. Còn chúng ta đứng ở dưới chân cầu thang đó, mà khi chúng ta bước lên phải bước từ nấc thứ hai, đúng không? Đó là mục tiêu ngắn hạn. Mà ngay đầu tiên liền đó, thì mình chưa có kinh nghiệm, mình sẽ bị thất bại, đúng không ạ? Rồi, nhưng mà thường rồi kế tiếp là ta 1-2 tháng sau hay là gì đó, ta lại gặp thất bại kế tiếp nữa. Nhưng mà đôi khi tới đây á, là với tính cách là leader, nhiều khi ta hoặc là bản thân mình nghĩ là mình thất bại rồi mình bỏ cuộc. Nhưng mà thực ra đó, đó là những mục tiêu ngắn hạn từng chặng, mà nếu ta có thất bại cũng không sao, đó là bình thường. Mà ta phải nhắm mục tiêu dài hạn là cái trên đỉnh cầu thang á. Quý anh chị có đồng ý tôi này không ạ? Tôi nói lại trên đỉnh cầu thang á, phải không? Nhưng mà mình bước lên từ cái nấc thứ nhất, thứ hai, thứ ba, đúng không? Mình đâu có nhảy cái rột lên thứ 10 đâu. Mà như nghĩa là mục tiêu ngắn hạn mình thất bại rồi. Tuần lễ đầu tiên mình thất bại rồi. Rồi tuần lễ thứ hai cũng thất bại nữa. Rồi kết luận thất bại không? Tại vì cái tư duy mình chỉ nghĩ mục tiêu dài hạn. Mọi người có nghe không? Nghe xin gọi cho ok ạ. Vâng ạ. Tôi xin nói làm chút xíu. Lý do bỏ cuộc hội mọi người là chúng ta đánh giá quá cao kết quả trong ngắn hạn, mà chúng ta không tính đến cái cần đạt ở trong dài hạn. Đó là cho nên là đó là cái bài học mà chúng ta thấy là chúng ta cần phải rút kinh nghiệm về tư duy. Phải xem hành trình, phải xem thành công là một hành trình dài hạn. Trong ngắn hạn nó có thể thất bại xen kẽ với thành công. Mục tiêu dài hạn đúng không? Mục tiêu ngắn hạn nè, đúng không? Rồi cho nên là nếu mình nghĩ thành công là hành trình thì ông Henry Ford nói một câu rất là hay, thì thất bại đơn giản là một cơ hội để bắt đầu lại theo cách trí tuệ hơn. Nghĩa là trong tư duy chúng ta bây giờ không có từ thất bại nữa. Thất bại là cơ hội thôi mà. Tại vì tôi còn những chặng kế tiếp nữa, tôi còn rất nhiều chặng. Nếu tôi thất bại, đây là cơ hội. Nếu tôi thất bại, đây là cơ hội. Tại sao là cơ hội? Vì tôi sẽ có nhiều kinh nghiệm hơn. Mỗi lần thất bại thì thất bại lần thứ tư thì nó khác thất bại lần thứ nhất. Tôi không lặp lại thất bại lần thứ nhất, mà thất bại lần thứ tư là ở tình huống khác. Đó. Henry Ford là một người rất là nổi tiếng, đúng không? Rồi. Là coi như là tiêu biểu cho nền công nghiệp Hoa Kỳ, là người giàu nhất thế giới đấy. Rồi, bài học thứ ba là gì? Bài học thứ ba đó, từ 6 cái câu chuyện thành công, đúng không? Với con ếch,
Chúng ta thấy là thành công cần sự kiên trì. Cái hình vẽ thấy là ta đào tới là tới vàng rồi đó, tới rồi, nhưng mà ta bỏ cuộc. Ta bỏ cuộc. Điểm yếu lớn nhất chúng ta là chúng ta từ bỏ. Cho nên là chúng ta cần cố gắng thêm một chút nữa, cố gắng thêm một chút nữa, cố gắng thêm một chút nữa. Đó là cái bí quyết, cũng là cái bài học để mà chúng ta học bài học từ thất bại. Do nên thành công cần kiên trì. Edison nói một câu cũng rất là hay: nhiều kẻ thất bại trong đời là những người không nhận ra họ đã gần với thành công như thế nào khi họ từ bỏ. Cái hình hồi nãy đấy. Rồi, bài học thứ tư, ta hãy tập trung vào mục tiêu chính. Chúng ta thấy cái ông John Hàn Quốc á, ông thất bại rất là nhiều. Hay là Edison tập trung vào mục tiêu chính là làm sao cái tim đèn thôi, chỉ làm cái tim đèn thôi, và tập trung những gì có liên quan mục tiêu và buông bỏ những gì không liên quan mục tiêu. Cái này chúng ta hay gặp phải lắm. Chúng ta sử dụng nguồn lực của mình, tiền bạc của mình, công cụ của mình, tất cả mọi thứ cho tất cả mọi việc, mà nhiều việc nó không liên quan đến mục tiêu hết. Thí dụ ta dành thời gian ta đi xem phim, rồi ta làm gì đó, hay là ta làm những cái việc mà nó không dẫn đến cái mục tiêu mình mong đợi. Ví dụ mình muốn mong đợi là 6 tháng nữa thì mình phải có bao nhiêu số tiền, mình phải gặp bao nhiêu người, thì phải tập trung việc đó đi. Nên tập trung và tập trung, cái anh gọi là focus. Muốn đạt tới tiềm năng của mình phải tập trung, không? Chứ đừng có làm tùm lum hết. Mà muốn vậy phải biết buông bỏ nữa. Cho nên người ta đã đặt mục tiêu là không khó. Anh muốn $1 triệu hay bao nhiêu quan trọng lắm, nhưng mà vấn đề quan trọng là anh dành bao nhiêu thời gian cho cái chuyện đó, và anh buông bỏ cái điều gì trong cuộc sống của anh. Hồi xưa anh xem phim, anh chơi game, bây giờ anh vẫn xem phim chơi game, thì giờ ở đâu mà anh đi học, giờ ở đâu anh học sản phẩm, giờ ở đâu anh học phát triển bản thân. Một ngày mình có 8 tiếng đồng hồ thôi, đúng không? Thời gian là hữu hạn, làm cái này thì phải bỏ cái kia. Vậy thì hãy dành hết. Ngoài vấn đề thời gian ngủ, cái này tôi đã có cái bài nói chuyện về quản lý thời gian rồi, thì chúng ta hãy tập trung cho cái công việc liên quan mục tiêu, và buông bỏ hết tất cả những gì mà lướt Facebook mà không vô bổ bỏ. Lướt Facebook mà có chủ đích thì làm. Rồi, bài học thứ 5 cũng là bài học cuối cùng. Nếu mình nói mình làm được thì mình sẽ làm được. Tất cả những người thành công, mặc dù họ có thất bại, nhưng mà trong tư duy của họ, trong suy nghĩ bên trong của họ, khát vọng thành công của họ đó, lực hấp dẫn đó, nó dẫn với họ đến là họ chỉ nghĩ đến thành công thôi. Họ gặp thất bại, ôi chuyện nhỏ. Thất bại là bình thường, từ chối là bình thường, ok là bất thường. Đi gặp một người mà nói người ta say no, bình thường. Còn đi nói mà tao ok đó, trời ơi, khúc bất thường luôn á. Quá bất thường luôn. Đi gặp một người chia sẻ cơ hội hay tư vấn gì mà họ đồng ý là chuyện bất thường. Bởi vì đôi khi 40-50 người là phải say no, là phải bình thường. Mình tư duy như vậy đó thì mình mới làm nghề sale được, mình xây dựng hệ thống được. Rồi, cái thứ hai, thực sự chúng ta như hồi nãy ông dân của Hàn Quốc tập đoàn Hyundai có nói đó, phải nắm bắt cơ hội. Nhưng mà chúng ta vì trong tư duy chúng ta là tiêu cực, chúng ta nghĩ là mình không làm được. Nhưng mà thực tế trong cuộc đời này ta thấy có rất nhiều việc ta coi là bình thường, nhưng mà trước đó là bất thường, đúng không ạ? Có nhiều việc là bình thường thôi, nhưng mà giờ thành hiện thực rồi. Bây giờ ta thấy bình thường, nhưng mà thực ra trước kia nó bất thường, nó chưa có làm được. Cho nên bây giờ cũng không biết cái gì làm được, cái gì không làm được đâu. Ta cũng không biết mình có tài năng cái gì đâu, trừ khi chúng ta bắt tay vào làm mà ta mới biết mình giỏi cỡ nào. Mình cứ làm đi, mình mới phát hiện ra sao mình giỏi thế. Còn mình không làm thì không có khuyết điểm gì mà phê bán hết trơn á. Có khuyết điểm đâu. Không làm không khuyết điểm. Trên thế giới này chỉ có người không có khuyết điểm thôi, đó người không làm gì hết. Ta muốn thành công,
mà ta lại không làm, ta không hành động, mà hành động thì gặp thất bại là bình thường. Đó, tư duy là vậy đó, tích cực. Rồi, chính vì là cái bài học thứ 5 này á, là với tư duy đó chúng ta sẽ kiểm soát được cái vận mệnh mình. Ông Dân ông nói đó, vận mệnh của mình là do mình. Mình nói mình xui là mình xui, mình nói mình vẫn may mắn là do mình thôi. Mình nói không nói cũng vậy mà, đúng không? Mình phải biết rằng với tư duy đó, mình biết là những gì mình đang làm hiện tại đây nè, nó sẽ giúp mình rút ngắn cái con đường đến thành công của mình. Cái hình chúng ta thấy không? How do I do? Tôi thử, tôi có thể làm được, tôi sẽ làm và tôi làm. Với tư duy đó thì khó khăn là cơ hội, nó không phải rào cản nữa. Như nãy ta nói, khó khăn là cơ hội thôi, thất bại là cơ hội mà. Rồi ở trong cái bài học thứ 5 này, nó liên quan đến tư duy nhiều hơn. Thất bại là mẹ thành công, thất bại là nền tảng thành công. Như nãy mày nói đó, thất bại là bình thường, không ai thành công mà không đi từ thất bại, vì thất bại là cơ hội. Cho nên là thất bại là mẹ của thành công. Đó là vậy. Thành công không có dễ, đúng không? Nhưng mà có thất bại thì mới có thành công. Rồi, có thất bại thì mới biết mình thiếu sót cái gì, có thất bại mình mới biết mình giỏi cái gì, có thất bại mình mới biết mình dở cái gì. Mà muốn có thất bại thì phải làm, doing. Không làm gì hết, không gọi điện thoại, không hẹn thì không bao giờ có kỹ năng tiếp cận khách hàng. Mà mình gọi 10 người từ chối, bình thường. Tư duy nó quan trọng lắm. Thất bại là mẹ thành công. Rồi, thất bại thì dạy cho mình đó là phải biết thay đổi, change. Tại vì điều vô lý nhất, ta đã trong hoàn cảnh mới mà ta vẫn dùng phương pháp cũ. Người ta nói câu này nè, hoàn cảnh mới, thời đại mới, cái gì mới hết mà dùng phương pháp cũ mà đòi hỏi có kết quả tốt hơn, đó là điên, đó là thằng điên. Người ta nói vậy đó, quá điên. Thời thế thay đổi, công nghệ thay đổi mà mình vẫn dùng cách cũ của 10-20 năm trước mà mình đòi thành công là quá là vô lý. Cái đó chắc chắn là thất bại luôn rồi. Cho nên là cái đó là tư duy thay đổi, đúng không? Cho nên người ta nói thay đổi, hoặc là thay đổi hoặc là chết, hoặc là thất bại. Cho nên thay đổi mình thôi, thay đổi hay không thay đổi nó cũng vậy. Bởi vì cái chuyện đó nó phải vậy rồi. Cho nên thất bại giúp cho mình tăng cường cái thấu hiểu bản thân mình như nãy nói đó, và nó giúp cho mình đó đổi môi trường và nâng cấp liên tục. Cho nên thất bại là cần thiết lắm. Nãy mình nói đó, hôm nay ta học về bài học thất bại mà, ta phải xem thất bại đó là bình thường, không có gì bất thường hết. Rồi, cho nên là mình phải hoàn thiện bản thân mình. Muốn gì thành công thì phải đọc sách. Tại sao mình thất bại? Một trong những yếu tố là mình thất bại là mình không có kiến thức. Mình không có kiến thức về giao tiếp, mình không có kiến thức về tâm lý học, mình không có kiến thức về để mà xây dựng mối quan hệ. Mà cái này đâu tự nhiên vô ra đầu bên đâu. Mình phải đọc sách. Mà dĩ nhiên có rất nhiều cách học. Học đồng đội, học đến khóa học, học online, và đặc biệt đọc sách là rẻ tiền nhất. Mà đọc sách bây giờ không có nghĩa là cầm cuốn sách. Đọc sách bây giờ là đọc ebook. Mà đọc cái gì? Đọc cái gì mà giúp cho mình trở thành công dân toàn cầu. Nói công dân toàn cầu là đủ hết rồi đó. Công dân toàn cầu thì phải có phát triển bản thân. Công dân toàn cầu là hiện nay phải dùng internet. Có thể dùng từ duy nhất, học sao để trở thành công dân toàn cầu, thì mình có hết đầy đủ tất cả những kiến thức về internet, về phát triển bản thân. Rồi. Bài học thứ 5 là gì? Đang nói về tư duy. Cho nên là mình phải thấy rằng việc thay đổi nó không thể xảy ra trong một đêm. Ngay thành công nó cũng đã là một hành trình rồi, chứ nó không phải là ngắn hạn, dài hơi lắm. Cho nên mình phải có tư duy hướng thất bại. Không bao giờ là thất bại. Câu nói của ông Dân mình lặp lại, không bao giờ có thất bại, tất cả chỉ là thử thách thôi. Thất bại nó dạy mình mạnh mẽ hơn. Thất bại làm cho mình quên đi quá khứ. Đừng nhớ quá khứ nữa. Ngày hôm qua, tháng rồi, tuần trước mình thất bại, bình thường. Đừng có moi cái quá khứ của người ta ra. Mình đem cái thất bại của người ta trong quá khứ để mà mình dằn vặt mình nói cái chuyện hôm nay không làm được. Nhất là mình xây dựng đội nhóm. Tôi có rất nhiều kinh nghiệm xây dựng hệ thống đội nhóm bán hàng trực tiếp trong 10 năm. Rất nhiều công ty mình thất bại cực kỳ nhiều rồi. Sau đó mình mới có trưởng thành lên được. Bởi vì chúng ta dùng ý chí của mình, không có kiến thức.
mình tư duy không có đúng về thất bại, mình gặp thất bại 2-3 lần mình bỏ cuộc. Và đội nhóm mình cũng vậy luôn, mình nói nặng nói nhẹ là ta bỏ cuộc liền, tại vì mình không hiểu tâm lý, mình không hiểu đâu là thành công là một hành trình, thất bại là chuyện đương nhiên, mình không có tư duy đó. Cho nên mình lãnh đạo được. Và mình muốn phát triển bản thân, mình phải mở ra vùng an toàn. Mình không dám làm. Ông Dân ông nói rồi, ông sở dĩ ông thành tỷ phú đô la, ông là một trong người giàu nhất Hàn Quốc, bởi vì ông biết nắm bắt cơ hội. Khi ông thấy Mỹ bắt đầu có những căn cứ quân sự tại Hàn Quốc đó, thì ông thấy ông mới mở xưởng ô tô, mà không biết ô tô. Sau này ông sản xuất ô tô Hyundai mà ông biết về ô tô, ông đâu có tốt về ô tô, không biết, ông về làm bán gạo. Nhưng mà với cái tầm nhìn nắm bắt cơ hội, ông thấy là ông mới mở xưởng sửa xe, bắt đầu chế tạo xe đạp, ông sửa xe, bắt đầu sửa một chiếc xe nữa. Ông nắm bắt sửa xe, xong sửa nhiều xe, xong ông mở xưởng lớn, ông sửa hàng trăm xe ô tô cho quân đội. Và từ đó ông có kinh nghiệm, ông xây dựng với cái công ty ô tô. Đó là ông vượt ra khỏi cái giới hạn của mình, cái vùng an toàn của mình á. Mình nhảy vào cái vùng mình không biết gì cả, gọi là mở rộng vùng an toàn, tiếng Anh nó gọi là CZ. Chính vì vậy cho mình thấy thất bại là bình thường. Khi mình nhảy ra một cái lĩnh vực mình chưa biết gì hết, mình thất bại là bình thường. Nhưng mà vài lần, tại sao rất nhiều tỷ phú Việt Nam này xuất hiện thời gian gần đây, họ làm những cái điều mà họ chưa từng làm. Họ muốn có gì chưa từng có thì họ phải dám làm gì chưa từng làm. Thì họ, có nghĩa là những người đó đang mở rộng vùng an toàn thì sẽ thành công, rất nhiều cơ hội để thành công. Còn làm kiểu cũ hoài á thì mình không có thấy đường ra đâu. Rồi mình phải nhìn thấy mặt tươi sáng của thất bại, đúng không? Tự tin, đúng không? Rồi nếu mà mình từ bỏ một cái gánh là mình thất bại, còn mình tiếp tục thì không sao hết, mình cứ tiếp tục. Thành công thất bại nó xen kẽ với nhau, đúng không? Phải tự tin, phải đam mê. Rồi một cái clip rất là hay nói về học từ thất bại để thành công. Cái con chim á, con chim mẹ đó, con chim mẹ nó dạy cho đứa con của nó là phải dám làm, đúng không? Đi ra biển rồi ban đầu nó bị thất bại là bị biển cuốn, sau đó nó gặp cái con gì ở dưới đất á, con ốc á, rồi nó học kinh nghiệm, nó gặp biển, nó bắt đầu nó chung xuống đất, từ chỗ nó chờ mẹ nó rót thực phẩm trong miệng nó, bây giờ nó tự đi kiếm ăn. Chính vì vậy cho nên bây giờ là chúng ta thấy cái clip cũng rất là hay với anh chị. Chú chim nó là, nhưng mà anh chị nói chú chim rất là trưởng thành, đúng không? Nó qua cái thất bại của nó sẽ thành công. Nó gặp thất bại nó sẽ thành công. Như vậy là ta kết luận lại thành công là một hành trình, nó không phải là đích đến. Tập trung mọi nguồn lực một mục tiêu chính, buông bỏ những thứ không liên quan. Không có thất bại mà chỉ là thử thách thôi. Thất bại là cơ hội, thất bại là mẹ thành công. Phải kiên trì nhẫn nại, có thất bại mới có kinh nghiệm, mới có nội lực để đạt mục tiêu lâu dài, và sẵn sàng đương đầu thử thách khó khăn. Sai lầm không phải là thất bại, kết luận sai lầm không phải là thất bại, sai lầm là bình thường. Giống MC ban đầu nói đó, hồi nhỏ chúng ta sao giờ ta học như đứa trẻ con, đứa trẻ con nó đâu có biết đâu, nó đứng dậy nó đi đại thôi, nó không có khái niệm thất bại, nó cứ làm những điều mà nó chưa từng làm, và chúng chỉ là cơ hội để nó trưởng thành lên thôi. Đứa trẻ đó, mình là trẻ con á, nó cứ làm đại, đó là cơ hội để trưởng thành lên và hiểu mọi thứ, đúng không? Rồi tôi xin kết thúc ở đây. Quý anh chị có thể comment vào ô chat những cái điều phát hiện mới của mình. Rồi cảm ơn quý anh chị đã theo dõi và tương tác. Rồi cảm ơn MC, cảm ơn quý anh chị đã. Rồi cảm ơn ạ. Dạ vâng ạ. Rất là cảm ơn cái phần chia sẻ vô cùng là tuyệt vời, và cũng có rất là nhiều giá trị từ bài học hôm nay của Thạc sĩ Nguyễn Đăng Quan ạ. Vâng, chúng ta hãy hiện tại chúng ta đang còn 186 điểm cầu. Vâng ạ, chúng ta hãy thả một tràng pháo tim đỏ rực trên màn hình đi ạ. Vâng ạ, để cảm ơn những cái bài học quý giá mà chúng ta vừa học được ạ. Vâng. Và bây giờ vẫn còn một chút thời gian nữa thì con xin có cái sự cảm nhận của các cô bác và các anh chị hiện tại đang còn ở trên 183 điểm cầu. Vâng ạ. Các cô bác và anh chị có thể giơ tay hoặc có thể chat trên khung màn hình chat ạ, những cái câu hỏi cần hỏi thêm cho speaker ngày hôm nay. Vâng, và
Vâng ạ. Đã thấy rất nhiều trái tim rồi ạ, rất nhiều trái tim đang bày tỏ cái sự biết ơn đến speaker của chúng ta trong buổi tối ngày hôm nay. Và ngay bản thân Hòa cũng đã học được qua cái bài của thầy thì Hòa cũng học được một cái bài là thành công chúng ta phải xác định nó là một hành trình, đúng không ạ? Và có 5 cái bài học chúng ta cần phải ghi nhớ, thầy cũng đã nốt ra những cái dòng cuối cùng rồi, đúng không ạ? Vâng, và muốn thành công thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải chấp nhận những cái thất bại, đúng không ạ? Và chúng ta luôn luôn phải học hỏi thường xuyên và phải đọc thật nhiều sách, tìm những cái người thầy và luôn luôn mở rộng cái vùng an toàn của mình, đúng không ạ? Và luôn luôn trong cái suy nghĩ là phải tận tâm này, rồi luôn luôn phải tự tin và kiên trì đến cùng. Vâng ạ, thì chắc chắn là thành công sẽ đến với tất cả mọi người thôi ạ. Vâng ạ. Hòa xin mời các cô, các bác có những cái cảm nhận của buổi tối hôm nay đi ạ. Bài học vâng ạ, chỉ thấy là tán thán và cảm ơn thầy rất là nhiều. Vâng ạ, chắc là đây cũng là một cái buổi mà mọi người nhận được rất nhiều những cái giá trị từ bài học này. Vâng, đôi khi thì mình cứ tưởng là mình có thể làm được một cái việc gì đó thì đã là thành công, nhưng mà hôm nay thầy định nghĩa rất là rõ, đúng không ạ? Muốn thành công được thì chúng ta phải có một cái mục tiêu và cái kế hoạch rõ ràng. Vâng ạ, phải luôn luôn hành động ạ. Chứ thành công nó sẽ không thể nào đến với những cái người mà chúng ta chỉ có nghĩ là chúng ta thành công thì không thể nào mà thành công được, đúng không ạ? Và luôn có một cái năng lượng thật là tốt. Vâng. Và các cô các bác ơi, vâng ạ, đây ở đầu cầu bạn Thương, bạn Phạm Hoài Thương, đúng không ạ? Bạn đang giơ tay, bạn có thể bật mic và có thể nói lên những cái cảm nhận của mình sau khi học bài học ngày hôm nay. Cảm ơn thầy Quan đã có những cái buổi chia sẻ về cái gọi là để nâng tầm cái tư duy cái con người mình ấy. Em thấy là nhiều lúc khi mà em bất kỳ mình đang cảm thấy cảm giác là chán nản hay một cái gì đấy, giống như là mình không có động lực ấy ạ. Nhưng mà sau khi được vào Phạm Gia học thì em tham gia cũng rất là nhiều và em cũng thấy là em phải quay trở lại là mình lại không nghĩ đến cái điều mình chán nữa, có nghĩa là mình thay đổi ngay cái tư duy của mình, đó là mình phải kiên trì hơn. Như ngày trước thì em chắc không được như thế, nhưng mà vì được học hỏi ở mọi người rất là nhiều, nhất là các thầy, các speaker có những cái buổi đào tạo cho chúng em ấy, thì em cảm thấy là mình rất là may mắn điều đấy. Khi mà mình có một cái gì đó mình đang bị mất năng lượng, thì được học lại thì em lại thấy là mình lại tràn đầy năng lượng, mình lại cũng kiên trì hơn đấy. Rất là em rất là cảm ơn cái buổi hôm nay thầy đã dạy cho chúng em những cái kiến thức để em học một cách kiên trì hơn nhiều nữa ạ. Vâng, em cảm ơn ạ. Rất là cảm ơn bạn Phạm Hoài Thương. Xin một ý kiến nữa. Vâng ạ, em mời chị Trần Lan ạ. Chị có thể bật mic ạ. Mẹ ơi, con vẽ trái tim. Vâng, xin cảm ơn thầy Đăng Quang ạ. Thì Lan cũng cảm nhận được là mình đã học được rất là nhiều kiến thức, kỹ năng để làm thế nào mình làm tốt hơn công việc này, cũng như là mình dẫn dắt một đội nhóm của mình. Và cái đặc biệt của bài ngày hôm nay này, Lan rút ra một cái bài học mà mình đang chưa làm tốt, đó là mình chưa nhìn, mình đã không đánh giá tốt cái việc là cái thất bại ngắn hạn của thành viên của mình. Từ trước đến giờ cứ thấy là các bạn chưa có đạt được cái mục tiêu thì mình đang rất là trăn trở cái việc đấy, nhưng mà đấy là một tầm nhìn, đấy là một cách mà tư duy của những người lãnh đạo, phải những người mà dẫn dắt là mình phải có một cái tư duy mới. Qua bài học hôm nay thì em rất là cảm ơn để mình nhìn thấy rằng là phải là cái mục tiêu lâu dài,
còn cái thất bại ngắn hạn đó nó mới cho mình cái thành công, và mình cần phải hướng đến cái mục tiêu lâu dài. Đó là một cái bài mà em rất là tâm đắc, là nhớ để mình có thể dẫn dắt đội nhóm của mình ạ. Cảm ơn thầy rất là nhiều, cảm ơn cả nhà đã lắng nghe. Vâng ạ, em rất là cảm ơn chị Trần Lan. Vâng, một nhận xét hoàn toàn là chính xác đúng không ạ? Vâng, thành công nó cả một hành trình rất là dài đúng không ạ? Đôi khi chúng ta vẫn cứ ngộ nhận những cái nhỏ, nhưng mà không phải. Nó là hành trình thì chúng ta cần phải có thời gian cho nó đúng không ạ? Chúng ta cần phải đầu tư rất là nhiều, và chẳng có cái gì khi mà chúng ta vượt qua được rất là nhiều trở ngại, và khi chúng ta có thành công thì đấy nó mới là một cái thành công rực rỡ đúng không ạ? Vâng, như là một bộ phim dài tập ấy đúng không? Vâng, qua bài học hôm nay thì một lần nữa thầy đã nhắc lại rất là nhiều câu chuyện thành công của những người đi trước. Có cái thành công nào mà không vượt được qua thất bại không ạ? Có cái thành công nào mà không trải qua nhiều chông gai không ạ? Vâng, cho nên là một lần nữa thì hôm nay thầy đã hướng dẫn cho phòng Zoom chúng ta một cái tư duy, và khi mà chúng ta nắm bắt được cái tư duy này rồi ấy, thì chúng ta thành công thì chúng ta cũng rất là bình an, và khi chúng ta đón nhận thất bại thì chúng ta cũng cảm thấy nó cũng là một cái điều dĩ nhiên trong cuộc sống đúng không ạ? Vâng, và ai cũng phải có cái cách gì đó để vượt qua. Vâng ạ, đó là những cái bài học quý giá mà hôm nay kể cả Hòa hay là tất cả các cô bác đã nhận được. Và Hoàng nghĩ rằng với những cái tư duy của các cô bác và những cái ý kiến của các cô bác hôm nay, thì Hoàng nghĩ rằng là chắc chắn là mọi người cũng đều có được cái tư duy như vậy đúng không ạ? Vâng ạ. Một lần nữa nói chung là đêm nay mình hơi trục trặc âm thanh chút xíu ha, rồi xin lỗi mọi người. Thứ nhất là cảm ơn MC, cảm ơn cô Trần Lan chia sẻ về cái tâm tư của mình đó. Tôi cũng rất vui là cái phần chia sẻ mình cũng đã giúp đỡ tác động tới những cái trải nghiệm của quý anh chị, giúp quý anh chị có thể là thay đổi về cái thói quen, thay đổi về cái tầm nhìn, thay đổi cái suy nghĩ mình về cái sự thất bại và sự thành công. Mà hai cái này nó gắn liền mỗi ngày mình luôn, mình gặp mỗi ngày luôn, đội nhóm mình gặp mỗi ngày luôn, mà mình cũng trăn trở mỗi ngày luôn. Nhưng mà vấn đề là thái độ mình đối vấn đề đó như thế nào mới quan trọng. Tôi rất là vui là rất nhiều anh chị đã bắt đầu hiểu về vấn đề đó, thì tôi nghĩ là chắc chắn thành công đối với mình sẽ là thời gian thôi. Bởi vì quan trọng tư duy mình hiểu mà, thì mình sẽ thấy thất bại nó không còn nặng nề nữa. Mình chưa chốt được đơn hàng, mình chưa tuyển dụng được, mình gặp 10-20 người rồi người ta vẫn từ chối, bình thường. Chừng nào mình đạt đến trình độ rồi thì cái sự nghiệp mình nó mới lâu dài được. Chứ mình chưa nghĩ là tháng này phải có. Đương nhiên tháng này mình đặt mục tiêu rồi, nhưng mà bây giờ mình phải lớn lên từng ngày. Mình chưa lớn lên kịp, mình đi gặp người ta rồi chốt làm sao? Mình đi gặp người ta, kiến thức mình không đủ, người ta hỏi mình không trả lời được, mình cũng không biết cách xây dựng mối quan hệ, mình cũng không biết bắt đầu câu chuyện thế nào, rồi nói chung là mình không biết rất nhiều thứ, mà không biết đó cũng bình thường mà. Cho nên là tôi rất cảm ơn tạo điều kiện cho tôi chia sẻ những cái trải nghiệm bản thân mình trên mười mấy năm, từ trong công tác dạy học đào tạo cho đến làm kinh doanh MLM, làm leader từ bên bảo hiểm cho đến là 7-8 công ty MLM, thì tôi mới tích lũy được. Vì tôi gặp thất bại rất nhiều, tôi cũng nản lòng như với anh chị, cũng không khác gì hơn, thậm chí còn tệ hơn nữa. Nhưng mà dần dần tự nhiên mình lớn mạnh lên, bởi vì mình học rất nhiều, người ta đào tạo mình rồi bỏ tiền mình đi học nữa, tự nhiên mình lớn lên thì mình tìm thấy khó khăn nó nhỏ đi. Rồi xin chúc cảm ơn quý anh chị một đêm nay thật là tuyệt vời. Sắp tới là mình sẽ làm mới, tươi mới bản thân mình. Hy vọng đêm nay cũng giúp cho mỗi người có tươi mới bản thân mình thêm một chút xíu. Xin cảm ơn MC rất là nhiều. Dạ vâng ạ. Thì bây giờ chương trình thời lượng của chương trình đã kết thúc rồi ạ. Vâng, những trải nghiệm của thầy, những thất bại của thầy và những cái kinh nghiệm của thầy trong bao nhiêu năm qua, hôm nay thầy đã truyền tải cho phòng Zoom của chúng ta hết rồi đúng không ạ? Vâng, thì một lần nữa rất là cảm ơn thầy. Cảm ơn bạn đã xem video Học từ thất bại để thành công của tôi. Hy vọng bạn đã có giây phút thư giãn và bổ ích sau khi xem video của tôi. Bạn hãy like video và chia sẻ để nhiều người biết đến video giá trị này nhé. Bạn hãy bấm đăng ký kênh và nhấn vào hình quả chuông
để nhận video giá trị và bổ ích tiếp theo của kênh Quang Nguyễn Trai N nhé. Cảm ơn bạn rất nhiều, chúc bạn vạn điều tốt lành.